vì trước đây là chú sang học là học ở đây. Đi học ở đây. Đi học học lái máy bay, học phi công ở đây. Dạ. Bảo là về Hà Nội thì tìm cái địa chỉ mà hồi xưa ông anh làm ở Bộ Nội vụ. 192 quân Thánh. Từ năm 79 cho đến năm 2010 là 20 mấy năm. 79, 30 mấy năm rồi chứ? 31 năm rồi. 31 năm là lúc đấy mới về. Thế sau cái khoảng thời gian đấy là có tìm được ngay về nhà mình luôn không hay là? Thế là hai bà cháu biết nhau, nhận được nhau, không cần phải nói gì, nhận được nhau ngay. Người nhà kiểu thần giao cách cảm như vậy đấy đúng không? Ôm nhau khóc. Là lúc chú là ở Liên Xô chú thất lạc đúng không? Là coi như là gia đình là tưởng là chú mất rồi đúng không? Tưởng là mất rồi. Là để cả bàn thờ lên trên luôn rồi đúng không? Không lên bàn thờ, định đưa ảnh lên bàn thờ rồi nhưng mà mẹ không cho đưa lên. Mẹ vẫn niềm tin là con mình vẫn còn sống đúng không? Rồi sau 30 mấy năm như vậy, niềm tin của mẹ mà cháu nội về đấy mà thăm thì không biết bà chắc cũng khóc nhiều lắm. Đấy, có nhiều ảnh lúc đó xong ông chụp ảnh về cái bà cháu rồi các bác các chú rồi bà con hàng xóm đến và vào lên mà xem con của dính thế nào vậy đâu, con gái người cả hàng xóm đổ đến xem nhiều lắm. Cháu nghe và cháu sợ hết da gà đúng không? Cảm giác đấy là Các bạn thân mến, trong hành trình hôm nay thì mình sẽ rời khỏi thủ đô Bishkek của Kyrgyzstan và đi sang những cái huyện lân cận ở trong Kyrgyzstan này để cùng khám phá cái cuộc sống của người dân Kyrgyzstan xem người ta như thế nào các bạn nhé. Và trong hành trình ngày hôm nay thì cũng rất là thú vị nữa khi mà mình lại có cơ hội tiếp xúc thêm được những anh chị cô chú người Việt mà hiện nay đang sống ở đây các bạn ạ. Thì hiện nay mình đang đứng chỗ này là một cái nhà hàng rất là nổi tiếng ở trong gần thủ đô Bishkek. Thì nơi này là cũng có một cái kiểu như là rất là nhiều đồ ăn truyền thống ấy. Thì trong tập này thì mình sẽ nhân tiện là vừa gặp cô chú anh chị mà đang làm việc ở đất nước này và cùng mọi người tìm hiểu và chia sẻ thêm những câu chuyện mà thêm về cái cuộc sống của người Việt mình tại Kyrgyzstan, cũng như là ở đây mình sẽ gọi thêm những cái món ăn đồ truyền thống để cho các bạn biết được là món ăn truyền thống của người Kyrgyzstan như thế nào, cách người ta làm ra sao. Đấy, thì chỗ quán này các bạn nhìn là nó rìa thành phố này, lá thu vàng rất là đẹp. Xung quanh đây là đồi núi, kiểu núi tuyết rất là nhiều các bạn. Nhưng mà hôm nay mình quên mình không mang flycam ra đây. Thì ok, thì bây giờ mình vẫn đang đợi cô chú và anh chị đang tới các bạn ạ. Thì tầm khoảng 5-10 phút nữa là mọi người tới nơi rồi. Thì một lát nữa khi gặp mọi người thì chúng ta sẽ gặp và nói chuyện, tìm hiểu thêm nhiều câu chuyện về người Việt tại Kyrgyzstan các bạn nhé. Chú cùng mọi người có thể giới thiệu qua một chút về bản thân cho mọi người cùng biết được không chú? Cũng được. Chú tên là Dinh, người Hà Tĩnh, Lộc Hà. Dạ. Nhưng mà sang bên này học từ hồi Liên Xô và ở lại đây bây giờ lâu lắm rồi. Nhưng mà người Việt Nam thời gian gần đây thì cũng rất nhiều, cho nên là rất là vui mừng là được học lại tiếng Việt Nam, nhớ lại tiếng Việt Nam. Anh em ở đây bây giờ đông lắm. Đây chú Hiền, tất cả anh em ở đây rất là người Việt Nam đông. Và hôm nay là vợ chồng cho Giáp là đến Kyrgyz lần đầu tiên thì rất là anh em rất là mừng, rất phấn khởi. Dạ. Là chào tất cả. Nghe anh tên là quả cả việc đi đấy. Tên là Phương ạ. Cô Phương à? Chị tên là chị Thùy. Chị Thùy. Thế mọi người ở Sao Đỏ. Sao Đỏ. Sao Đỏ Hải Dương các bạn, mình ở người Nam Sách, có nghĩa là ngay cạnh nhà mình luôn các bạn, đồng hương luôn đấy. Đây là chú Dinh. Dạ. Còn anh tên là Hiền. Anh Hiền là hai anh em Căn Lộc Hà Tĩnh. Dạ. Em tên là Quyên, xin chào mọi người nhé. Mẹ ở Huế. Người Huế. Nhưng mà mọi người, chú Dinh thì là bây giờ là chú sang đây từ hồi Liên Xô luôn đúng không chú? Liên Xô. Thế là bây giờ là mình là từ hồi bao nhiêu năm rồi chú bắt đầu là sống ở Kyrgyz hả chú? 45 năm rồi. 45 năm. Thế là thành người Kyrgyz luôn rồi quá đúng không? Đúng rồi. Ôi cháu chưa, cháu phải hơn chục năm sau cháu mới chào đời cơ. 45 năm một hành trình rất dài rồi. Thế thì bây giờ là mình là nhập tịch luôn ở Kyrgyz chưa chú? Có chứ, có. Bây giờ quốc tịch nhập tịch ở nước Kyrgyzstan này. Thế là bây giờ chú là người Kyrgyz gốc Việt các bạn ạ.
Ok, thì bây giờ là trong cái lúc mà rất vui được khi gặp mọi người ở đây các bạn ạ. Thì mình cũng rất là bất ngờ và rất là vui khi mà đến Kyrgyzstan này là cái nơi mà rất là đông người Việt. Thì từ cách 3 hôm trước thì mình về Kyrgyz thì đến hôm nay thì mình gặp rất là đông người. Nhưng mà chú bảo là đây có phải là Kyrgyz mình là cái nơi mà người Việt mà sống đông nhất Trung Á đúng không chú? À đấy đúng rồi đấy. Ở Kyrgyzstan người Việt Nam mình sống đông nhất ở cái vùng Trung Á này. Dạ. Thì bây giờ là bọn mình cùng các chú, các chị, các cô ở đây thì cũng đang ở trong một cái nhà hàng rất là đẹp các bạn ạ. Một cái nhà hàng mà rất là hữu tình và cũng đang gọi những cái món mà truyền thống nhất của Kyrgyz ở đây. Thì mình sẽ gọi là mời tất cả mọi người cùng gia đình ở Kyrgyz lên trên kia để cùng thưởng thức những cái món truyền thống ở đây nha các bạn nhé. Đây. Đấy. On formu. I'm good. How are you? Kyrgyzstan ethnographic complex Park. Okay, thank you. This is the history, culture, tradition. Хорошо. Kyrgyz Okay. people. Okay. How to say welcome Vietnam language? Đúng rồi nhá. Chào mừng. Chào mừng. Cảm ơn. Thank you. Okay. Thank you. Сейчас я меч возьму, скажите. Một cái quán ăn rất là truyền thống các bạn ạ. Thì ở đây mọi người không những là từ cách ăn mặc này và cái đây cho các bạn xem, nhìn cái chỗ mà bọn mình hôm nay ăn thì sẽ ở trong cái lều các bạn nhé. Thì lều du mục luôn. Nhưng mà chú Dinh ơi, cái phong cách ở đây là kiểu nhà này là cái nhà truyền thống ở vùng quê ở Kyrgyz hay sao chú? Không, cái nhà này là nhà của người ta là dân du mục. Vâng. Cho nên người ta cái nhà tròn này thì là rất là tiền, biết không? Bây giờ là cái nhà này chứ người ta làm bằng nhà bằng giả, bằng cái lông cừu nồi giặt thành giả để người ta làm ở trên núi. Tức là bây giờ người ta sống ở đây một thời gian là người ta lại nhổ cái nhà này đi chỗ khác. Là cái nhà này nó di chuyển được rất chi là dễ, mà dừng cái nhà rất là nhanh. Thế mình nhổ được cái nhà xong chở ngựa đi đấy à? Nhổ cái nhà lên đưa lên ngựa nó chở đến chỗ khác. Người ta lại cắm cái nhà là sống một thời gian đấy, hết chỗ xung quanh là trong ngựa cừu như ăn hết cỏ rồi, là nhổ đi tiếp cái chỗ khác. Theo kiểu đây văn hóa du mục không chú? Nhà du mục. Bây giờ nó làm ở đây ở trong cái khu vực restaurant này, chứ còn ở trên núi cũng rất nhiều. Trên núi và người ta vẫn sử dụng những ai mà chăn nuôi trâu, ngựa, bò rồi ngựa rồi cừu ấy, thì người ta vẫn những cái nhà trên núi rất nhiều. Thế à? Hay nhỉ. Trong cái quán này người ta các bạn nhìn cái lá này nhìn như là lá giả đúng không? Nhưng mà đây là cây thật đấy các bạn. Đây là cái cây bạch dương này. Đấy, lá vào mùa thu đẹp thôi rồi luôn. Cái thân của nó là trắng. Thân trắng. Đây là bò khô nhà mình làm, đảm bảo về chất lượng, an toàn và giá cả phải chăng. Nếu ai có nhu cầu thì có thể là đặt hàng của mình qua số Zalo mình ghi bên dưới đây. Mình có thể giao hàng trên toàn quốc. Anh em đặt hàng ủng hộ mình nhé. Bò khô. Bò khô. Đây, cảnh mấy bạn nhân viên trong đây này mang đồ vào. Đây, chuẩn bị cho bữa ăn hôm nay này. Hello. Rất là ngon đúng không? Trong cái món ăn của bọn mình đây thì sẽ có món cá hồi các bạn nhé. Thì cá hồi các bạn thấy chỗ này người ta có nuôi cả cá hồi luôn sẵn ở đây để nếu mà khách đến thích cái là ăn. Nổi tiếng ở đây cũng là rất là nhiều cá hồi á mọi người ạ. Tại vì ở xứ lạnh á thì cá hồi rất là nhiều luôn. Đúng rồi. Thì ở trong cái hồ này có cá hồi đen. Thì mình sẽ bắt một em cá hồi ở đây để chiêu đãi mọi người. Very good nhâm nhâm. Very good nhâm nhâm. Nhưng có vẻ bắt hơi khó đúng không nhỉ? Mấy em cá này vừa khô mà vừa nhanh nữa. Cá hồi. Cá hồi. Dạ. Bây giờ mình sẽ vào trong cái lều. Ok, đây là bàn của bọn mình rồi các bạn. Thì đây chưa phải là tất cả những cái món mà hôm nay đến, nhưng mà bọn mình sẽ ngồi đây và ăn dần nha các bạn nhé. Một bàn ăn truyền thống của người Kyrgyz thì mình sẽ ngồi trong những cái lều. Mọi người thấy nhìn cái lều không? Rất là đẹp. Rồi thưởng thức những cái món ăn đầu tiên và những cái thức uống mà rất là truyền thống của người Kyrgyz luôn. Trong đây là cái nhà truyền thống, nhà du mục. Người ta sống trong cái nhà này. Giờ di chuyển từ cái chỗ này đến cái chỗ khác để người ta đi cho là dân du mục và lại dân đây là dân chủ là về chăn nuôi. Những cái lều mà nó lớn này mà người ta
di chuyển, người ta di chuyển bao nhiêu con ngựa thì mới được cái nhà này? Không, ngựa hoặc lừa ấy, ở Cái này con xếp lạc lại đà mà ấy, chồng. biết không? Nó xếp lại mà. Nó xếp lại chứ. Nếu cái này là nó gấp lại mà, biết không? Gấp như cái chiếu của nhà mình ấy. Đấy. Bây giờ những cái cọc này ra là người ta dễ lắm, dễ di chuyển lắm, rất là tiện. Cái ống trà rất là bự luôn, ống trà truyền thống. Người ta ổn trong cái ống trà này rất ngon, biết không? Trà này gọi là trà gì hả chú? Đây là gọi là samovar. Tôi đã bỏ củi vào đây, Bỏ than vào. đun thì ở dưới nước. Còn ở nước nó ở bên ngoài đây này. Dạ. Còn cái ống ấy là nhiệt độ thì nước nó sôi lên nhưng không trực tiếp cho nên nước là rất ngon. Dạ. Đây là sao này? Và mọi người bỏ than vào trong cái ống này để giữ cho cái trà nó nóng, luôn nóng. Thấy không? Thấy than không? Than đỏ chịch nè. Củi vào đấy, củi nhỏ vào đấy. Kiểu bên này nó thời tiết nó rất là lạnh. Nhưng chỉ đun bằng củi thôi. Rồi là nước ra là Thì hôm nay được trải nghiệm những món ăn truyền thống của người Kyrgyz nè, thức uống truyền thống nè, trà truyền thống nè. Sữa. Dạ, trà sữa và yến mạch. Đây là hai loại trà, hai loại nước uống truyền thống này. Đây là trà sữa, không? Dạ đúng rồi. Trà sữa đây này. Cái làm bằng Còn cái món này là yến mạch, sữa yến mạch. itu kan kumus này. Để con rót ra cho chú. Cái nước uống giải khát được это как его называется? Arawas. Вот этот? Это типа это не кумус? Нет, это не кумыс. Это как национальный напиток, который на юге много делают. Как его называется? Вот. Максим. Максим, да? Да. Максим смешанный с чалапом. Максим с челапом, да. Cái này khác với cái này là cái gì? Это молоко? Нет, Нет. это бозо, тоже национальный. Это бозор. Да, это тоже Это бозор? национальный Это напиток. бозор национальный напиток. Он чуть-чуть градус есть. Да, слегка сладкий. Да. Тоже очень вкусный, можете попробовать. Да, нет, я знаю, да. Sao bạn lại sao chứ? Это có một nồng độ nhỏ ấy. Có Ở trong cồn cái ở trong này. Bozor, da. Đêm nghe. Làm từ lúa mạch hoặc ngô hoặc là từ kê. Người ta làm cái này. Hạt kê. Dạ. Nó Hạt vàng kê vàng và đấy lúa không? mạch. Còn cái này là gì? Parsley với lại sữa trộn mà cũng là lên men tự nhiên. Đây hai cái loại này. Очень вкусно. Да. Còn cái này là trà nóng. Каражашка. Hai nhà mình uống trà nhìn nó làm kiểu này rất là thú vị, nó ấm, nó nóng, nó nhìn rất là bắt mắt và nhìn nó Những cái món súp truyền thống của người Kyrgyz nữa là lần đầu tiên Thảo sẽ được ăn và được trải nghiệm những cái món này. Ok, để mời mọi người vào để ngồi Эти luôn. супы должны пить, пока не горячие. Так, это что? Это суп джарма. Чарма. Чарма. Горячий, что ли? Горячий. Чарма обычно холодный пьют. У нас Или горячий то подают и холодный подают, Нет, да? да. У нас есть и холодный, и горячий. Да. То есть в холодном там оно уже идет готовое, холодное. Да. А у нас его с бульоном перемешивают. Да. Там и всё. Món này là món lòng ngựa, dồi ngựa, thịt ngựa. Là cái món mà ngon nhất đặc sản của dân Kyrgyzstan này. Nhưng mà nó rất ngon, ai cũng thích. Nó lòng dồi như ở Việt Nam mình làm ấy. bên này người ta cũng thích ăn nội tạng kiểu như là những Nội cái con tạng, này. đúng rồi, người ta cũng rất thích ăn nội tạng. Đây, Thảo quay gần cho khán giả nhìn cái mâm cơm ở đây. Đấy. Đây mọi người sang này. Thế là trong những cái kiểu như là ví dụ Tết hay quên cưới xin hay là đám ma đám chay hay là mọi cái lễ gì thì Phải người có cái Kyrgyz món này. rồi. Phải có cái món này. Người ta trong đám cưới chẳng hạn là phải có cái món ngựa. Dạ. Mà đám ma cũng phải có cái món ngựa. Đúng rồi đấy, các bạn thấy là một phong cách sống du mục của người Kyrgyz thì người ta là gắn liền với con ngựa rồi. Kiểu trên này nó có nhiều thảo nguyên, người ta nuôi được nhiều ngựa đúng không chú? Giờ bạn sẽ gắp cho từng miếng ra cho mọi người đây. Ở đây nếu như mà đám cưới chẳng hạn người ta giết rất nhiều là ngựa, bò, cừu. Vâng. Như một cái đám cưới bình thường ở Kyrgyz, một cái nhà gọi là trung bình ở Kyrgyz đi thì một cái bữa giết tầm khoảng bao nhiêu con ngựa chú?
nếu như là tầm bình thường á, người ta giết một con ngựa, Vâng. phải có một ngựa, phải một con bò Vâng. và khoảng chục con cừu Dạ, là bình thường. Dạ. Nhưng mà đám cưới to thì nó giết khoảng 3-4 đến 5 con ngựa, 2-3-4 con bò. Con cừu thì không tính được. Người ta không có đứng sôi và nhỏ lửa còn thật lâu. Đây cái món sữa truyền thống đấy các Đây bạn thấy là này. cái váng sữa đấy, nó đã thế này rồi đấy. Thì cả một bát sữa thì con nó ít dần đấy thành một váng. Thơm ngon chú nhỉ? Thơm lắm. Thơm dã man. Cái sữa này là sữa tươi đấy. Dạ, các bạn. Các nội tạng của con ngựa này. Ngon. Con cực luôn trong người ta. Đây trong này cũng có cả món dưa kiểu dưa muối các bạn, dưa muối theo kiểu phong cách đây nhìn rất là ngon. Ngon lắm. Salad. Cái thưởng thức mà xem. Ăn rất là giòn các bạn. Nhà chú ở đây từ thời mà Liên Xô là chưa có tan rã luôn chú. Đúng rồi. Thế thì bây giờ chú cảm nhận sao mà ở đây 45 năm rồi mà từ thời mà Liên Xô vẫn còn nguyên này cho đến cái thời mà Liên Xô tan rã với nhau thì chú thấy là cái cuộc sống mà của chú thời đó với cái thời mà sau khi tan rã thành Kyrgyzstan này thì chú thấy có khác nhau nhiều không? Thời kỳ mà đang Liên bang Xô Viết ấy, thì cuộc sống người ta là rất chi là tin tưởng. Nó rất là thời ấy mà nó cứ là lên vậy đó, rất là lên nên là người ta tin tưởng về cái cuộc sống của xã hội chủ nghĩa của hồi mà Xô Viết ấy. Vâng. Đấy mà đời sống thì tức là công ăn việc làm thì là có hết. Vâng. Vì hồi đây là xã hội chủ nghĩa cho nên là nó Không phải lo gì đúng không? Không phải lo gì hết, nhà nước lo hết. Vâng. Học không tiền, bệnh viện không tiền, tất cả là nhà nước lo hết. Vâng. Đấy, cho nên là hồi ấy thì rất là sống thì rất chi là tin tưởng và thoải mái đó, Không suy nghĩ đúng rất thoải mái, tức là cái suy nghĩ để ngày mai thế nào, không ai sợ ngày mai là không có công an việc làm hay là cuộc sống nó sẽ tồi đi, Dạ. không nghĩ như thế. Dạ. Nhưng mà đến khi mà Liên Xô tan rã thì mỗi nước Cộng hòa tách ra thì thời điểm ấy là khó nhất, Dạ. biết không? Khó sao chú? Khó là vì trước đây nó tức là Moscow điều hành tất cả về mọi việc, mọi thứ trong xã hội đấy. Đấy, nhưng mà khi nó tách ra thì là người ta không biết làm cái gì cả. Không biết làm gì. Tách ra là thôi, không nhà máy không hoạt động. Vâng. Tất cả nhà máy lớn bị tê liệt luôn, người ta không làm dạ. gì, không có công ăn việc làm gì luôn. Vâng. Không làm được, tất cả nhà máy lớn cũng dừng luôn. Không làm vì trước đây nó điều hành, tức là nguyên vật liệu ở chỗ nước này qua Cộng hòa này qua Cộng hòa đứng cắt vặt thì thôi thì chết đứng, thế nên là thôi rất là đói và khổ, không ăn việc làm có gì hết. Dạ. Không có lương, không có hưu, không gì hết. Thế là tất cả những người mà chẳng hạn như mà người trí thức, tức là trước kia dạy học thì trường học ra ngoài chờ để mà có gì ở trong nhà sách ra mà bán. Thế là bán cái đồ cũ, Dạ. cái đồ nát đồng nát của nhà mình đó, cái thời ấy là như thế. Thế nó chú đã kéo dài trong vòng bao nhiêu năm hả chú sau cái thời mà dài Liên như Xô vậy tan là rã? khoảng 10 năm. 10 năm 10 cơ. năm. Thế cái thời đấy cuộc sống người dân khó khăn. Khó khăn lắm, khó khăn. Thế sau này dần bây giờ là tương đối ổn. Dạ. Dân thu nhập cũng tương đối. Dạ. Thế trong giai đoạn đấy thì chú đang làm gì ở bên Kyrgyz này? Mà lý do gì mà chú lại chọn Kyrgyz là cái nơi mà mình có thể sinh sống một cái thời gian rất là dài như vậy? Mà cái lý do làm sao mà chú lại sang cái nước Liên Xô này? Vì trước đây là chú sang học là học ở đây. Đi học Để đây. đi học lái máy bay, học phi công ở đây. Dạ. Năm khóa đầu tiên Dạ. năm 79, Dạ. tháng 9 năm 79 là sau đây. Vâng. Là khóa đầu tiên. Rồi sau đấy thì Liên Xô đốt lấy con thiên vô, Liên Xô còn cung cấp đầy đủ, nhưng mà sau đến năm 90 91 là tan rã. Vâng. Thì phải thế, chú thì vẫn đi làm công nhân viên nhà nước, Dạ. đi làm thợ điện. Cho đến bây giờ về hưu là thôi. Dạ. Thế là sau Liên Xô tan rã là chú là thôi không về học về phi công ấy nữa. Không học nữa. Thế đấy là một cái duyên để mình có thể gắn bó với cả Kyrgyz này, thế đúng không? Dạ. Hay. Chú ăn cá này chú với cả anh ăn cá này cả món cá hồi nữa này, cá hồi vừa nãy bắt ở dưới ao đấy các bạn, đấy dễ đành đạch luôn đấy. Lúc lấy cháu
Đây, món cá hồi đấy các bạn. Đấy, cho các bạn xem này. Là Tết về là hoặc là hồi là anh về, còn thì kia thì nó ố la đi từ Thì đấy là Tết như này, hy vọng phần Thơm đúng không bạn? phần 1. Ăn thơm, nó béo. Đúng là vị cá hồi, ăn sống ngon và ăn chín ngon. Đó là tất cả những cái món ăn ở đây á, thì đúng là cái đồ ăn truyền thống của người Kyrgyz, là đây là Thảo cũng là lần đầu tiên được trải nghiệm. Đa số những món ăn ở đây á, đều là liên quan tới là sữa, tại vì cái nguồn tài nguyên rất là giàu ở đây là từ sữa mọi người ạ. Từ là sữa bò, sữa cừu, rồi sữa dê, rất là nhiều loại sữa khác nhau. Và người dân ở đây người ta tận dụng, tại vì cái nguồn tài nguyên rất là giàu đó, thì người ta tận dụng, người ta làm ra những cái món ăn rất là truyền thống. Ví dụ như là bánh mì này, từ sữa, rồi bột nguyên cám, bột ngũ cốc, rồi mấy cái loại bột mì á. Đây là những cái món ăn truyền thống của người Kyrgyz ở đây. Thảo cũng có nghe nói là đây là những cái món bánh mì này á, là được mời cho những cái vị khách khi mà tới thăm nhà, và những cái bữa ăn mà hàng ngày của mọi người á, đều luôn luôn có những cái món này. Bây giờ Thảo sẽ thử cái món súp vào đây. Súp này là làm từ ngũ cốc đó mọi người, ngũ cốc nấu với sữa. Mình sẽ thử nó có vị như thế nào. Giáp lúc nãy Giáp thử một cái loại súp khác là súp sữa với lại bánh mì ở đây, sữa tươi rất là thơm. Bây giờ Thảo sẽ thử súp ngũ cốc. Thơm cái mùi ngũ cốc. Lúc nãy Thảo vừa bước vào là thấy có một cái cô người Kyrgyz, cô ngồi có cột những cái túi ngũ cốc. Khi mà ngửi cái mùi ngũ cốc đó thì Thảo nhớ hồi nhỏ là tầm 5-6 tuổi hay chạy về chùa hay xay bột ngũ cốc, tất cả các loại ngũ cốc ra để mà trộn với đường á, để ăn sống, hoặc là về đổ nước sôi vào trộn chung ăn, thì nó tương tự như cái này. Ngũ cốc, có vị ngũ cốc nhưng mà nấu với sữa, nhưng mà Thảo thấy có cái vị mặn và chua chua, như là ngũ cốc lên men á, giống như một ngũ cốc lên men, khá là đậm đà. Nếu như mà uống cái này mà ví dụ như là ở trời mùa lạnh á, thì nó sẽ giữ thân nhiệt khá là tốt, mà cũng cung cấp rất là nhiều dinh dưỡng, tại vì ngũ cốc á, nếu là nhiều loại khác nhau, ngon, khá là ngon. Ngon lắm luôn á. Trong hai cái loại súp này á, ví dụ như một cái loại súp ai mà thích ăn thanh đạm á, thì người ta sẽ thích ăn cái món này hơn, tại vì cái sữa tươi nó rất là nhạt, loãng, ăn cái vị thanh nó ngon nha, vị ngọt của kiểu sữa tươi á. Nhưng mà nếu như mà ai mà thích ăn đậm vị á, và thích ăn giống như là những cái loại ngũ cốc, hoặc là kiểu mà giống như sour, chua theo kiểu canh chua á, thì ăn cái này nó sẽ ngon hơn. Kazakhstan, Özbekistan, Kyrgyzstan. Ok. Anh ấy nói thì đây là một cái món mà không có, tuy là Trung Á là rất là nhiều nước có, như Uzbekistan này, Kazakhstan này, Tajikistan này, thì văn hóa nó kiểu tương đồng nhau ấy. Nhưng mà cái món này thì chỉ đặc trưng có ở Kyrgyzstan thôi các bạn nhé. Đây là cừu nướng đá này. Và trong cái lúc mà mọi người đang ăn cơm đấy thì bọn mình cũng gọi thêm một cái món này đây. Đấy, thưởng thức mà rất là truyền thống, traditional Kyrgyz hả? Các bạn thấy là nướng bằng những cái hòn đá này. Wow, rất là tuyệt vời. Nhìn hấp dẫn không các bạn này? Trong này có cừu, người ta cắt thành những miếng sườn này. Miếng sườn thành miếng to này, ăn gặm này đã đời luôn. Và có cả hành tây, cà tím, và bí ở đây và ớt nữa. Đấy, ra đây ngồi xem anh ấy nướng và sẽ mang đồ ăn và thưởng thức tiếp. Vì trong cái chỗ mà cái chỗ này thì đúng là rất là nhiều cái món ăn rất là đặc sắc các bạn ạ. Và rất là vui khi mà vừa ăn được những cái đồ mà theo kiểu truyền thống của người Kyrgyz, và gặp được chú Dinh cùng tất cả cô, anh chị người Việt mình. Ở đây mình thấy rất là vui ngày hôm nay các bạn này. Đi ở những cái đất nước mà xa lạ thì
Đúng là gặp được đồng hương luôn là cái gì đó rất là xúc động các bạn. Anh chị cô chú nào mà theo dõi mình từ lâu, từ mà cái thời mà mình vẫn còn đi bộ mà khi vào những cái nước Trung Á rồi đúng không? Thì có những cái trải nghiệm mà khi mình từ bên Afghanistan mình qua Tajikistan này. Rồi lúc đấy là cũng phải qua một cái hành trình rất là, mình thấy là rất là nhiều những cái trải nghiệm đáng nhớ và kiểu như là nó thấy nó sợ hãi nữa các bạn. Nên là khi mà mình sang Uzbekistan mình gặp những anh chị cô chú người Việt thì lúc đấy mình rơi cả nước mắt, là kiểu như gặp được đồng hương ở trên đất nước này, nước ngoài ấy. Mà lúc đấy là mình mới đi rời khỏi nhà có vài tháng thôi. Nên là trong cái câu chuyện hôm nay mình gặp chú Dinh là một cái người cũng có một cái câu chuyện rất đặc biệt các bạn ạ. Khi mà vừa nãy khi mà ngồi nói chuyện với chú thì chú cũng kiểu như là chú không muốn chú chưa chia sẻ được sâu hết thôi. Nhưng mà khi mà mình tắt camera đi thì chú cũng nói chuyện là cái thời xưa mà khi mà Liên Xô tan rã vậy các bạn. Chú trước là cũng là một người mà là lái phi công chiến đấu cho Việt Nam mình này. Nhưng mà khi mà sang những cái nước Liên Xô này rồi bị mất giấy tờ này. Rồi sau đó là chú không thể nào chú có giấy tờ chú quay lại Việt Nam ấy. Nên là chú ở lại Kyrgyz. Và sau rất là nhiều chục năm, những cái thời gian đầu rất là khó khăn, các bạn nghe là đấy, người bản địa người ta đã thiếu thốn về lương thực, về công việc rồi đúng không? Chú thì lại bơ vơ một mình ở Kyrgyzstan này, lại mất giấy tờ rồi. Nên là sau rất nhiều năm là chú sống ở Kyrgyz này là chỉ được coi như là chính quyền người ta cấp cho một cái giấy là anh được phép anh sống ở Kyrgyz thôi, chứ không phải là có đủ quyền công dân như một người Kyrgyz ấy. Thì sau rất là nhiều năm thì bây giờ chú mới được kiểu chú mới nhập quốc tịch Việt Nam ấy. Sau thời gian rất là dài đấy, thời chú là không có gặp người Việt Nam. Mấy chục năm trời thì mấy năm vừa rồi khi mà chú những người Việt Nam mà sang bên này nhiều hơn thì chú kiểu như cũng thì sau rất là nhiều năm như vậy chú sống một mình bên này, và chú cũng gia đình thì ở Việt Nam là chú cũng kiểu như mất liên lạc luôn, không có số điện thoại này, mà thời xưa thì chú chỉ kiểu như là gửi đưa thư ấy các bạn. Nên là cái mất liên lạc giữa hai gia đình. Nên là con của chú thì khi mà sinh ra và ở đây ấy, thì cũng rất là muốn tìm về cái cội nguồn của Việt Nam. Bây giờ mình sẽ cố gắng là mình làm sao mình tìm lại cái bài báo mà của con chú Dinh này, là lớn lên ở đây nhưng mà rất là muốn tìm về cội nguồn Việt Nam, là có đi từ Kyrgyz này về Việt Nam, cũng rất là nổi tiếng các bạn ạ. Thế nhưng cũng nghe mọi người nói là cũng lên cả truyền hình của VTV kể lại về câu chuyện này đấy. Đấy, đúng là mình rất là may mắn khi mà đến đây được nghe được cái câu chuyện mà đấy của một người Việt, một cái góc nhìn khác, một người Việt ở Kyrgyz này. Đấy, rất là thú vị. Khi mà người Việt, con của chú đi về Việt Nam ấy các bạn, thì chú vẫn nhớ địa chỉ của cái cơ quan cũ của chú Hà Nội ấy, nên là con chú về tiếng Việt không biết này, nên là chú có đưa cái mảnh giấy ấy về cơ quan, và đấy, nhưng mà bây giờ thì chú đã tìm lại được người thân ở Việt Nam rồi các bạn, cũng rất là mừng. Sau bao nhiêu chục năm thì mới tìm lại được quê hương đất nước của mình. Nhiều khi là chú cũng muốn nhưng mà giấy tờ rồi các thứ thì không cho phép đi lại về được. Đấy, cái đồ của mình cũng gần xong rồi, giờ anh đang bưng ra bát kia để mang vào trong này. Ok, cái phần cừu đã xong rồi. Giờ chúng ta lại tiếp tục đi vào thưởng thức cái món cừu nướng đá truyền thống của người Kyrgyz, và cũng như là nghe thêm những cái câu chuyện rất là thú vị từ chú Dinh và mọi người đây nha các bạn nhé. Rồi, đồ ăn đã về. Đã sắp. Thịt cừu đấy thơm chú nhỉ? Thơm đấy, cừu đấy là cừu ngon nhất đấy. Dạ. Ngon nhất vì người Ả Rập nó mua thịt cừu để đưa về. Nó có một cái đường chuyển thịt cừu từ Kyrgyzstan về. Vâng. Đây là toàn là núi đồi, Vâng. toàn là cỏ sạch không phải đâu. Cho nên là Chất lượng thịt nó sẽ cao hơn đúng không? cái chất lượng thịt nó sạch và nó rất ngon, chứ không phải là chẳng hạn như ở vùng khác, chẳng hạn ở Nga thì người ta vẫn nuôi cừu, Vâng. nhưng mà thịt cừu ở đấy không ngon bằng ở đây. không thế này. Dạ.
Với các cháu ở Trung Á cháu cũng ăn thịt cừu này rồi các thứ, nhưng mà cũng đi về Việt Nam ăn nó cũng khác, mùi vị nó cũng khác, nó không thơm mùi cừu như này. Ở Việt Nam thì về bạn bè cũng cho ăn thịt nướng cừu nhưng mà nó không. Dạ. Không Cháu rồi, chú mọi ăn người nhé. cứ thưởng thức đi. Dạ thưởng thức cả chú. Ngon thật, đậm đà. Vị đây nó ướp mặn vừa đủ luôn đấy. Ăn kiểu nó cảm tưởng nó ngấm vào thịt luôn các bạn. Rồi, xé miếng thịt cừu ra, đây các bạn thấy là mềm, rất là ngon. Vừa nãy cháu nghe câu chuyện chú bảo là trước mà chú ở khi mà mất giấy tờ đúng không? Mà chú lại không thể nào về được Việt Nam ấy. Mà cháu lúc ấy là chú ở đây một mình hay là cũng có người Việt Nam khác hả chú? Không hồi mà chú ở lại đây thì hầu như là không có, thì có một vài người. Một vài Chú người. có một con ông nữa nhưng mà hai ông cũng không biết nhau. Không quan hệ, không biết là có. Nhưng mà không biết là ở đâu. Một người ở đâu, không có liên hệ gì cả. Dạ. Thế bây giờ cái bác đấy thì đang ở đâu ạ? Ở đấy cứ cái này thì có gặp nhau mấy lần thôi. Dạ. Thế là sau cái quãng thời gian đấy là chú về đây là con của chú ấy là muốn đi về Việt Nam để tìm lại chính là gia đình, bố mẹ rồi anh chị em của chú đúng không chú? Đúng, nhưng mà cái chương trình này thì có đứa con gái là về cùng đi bộ qua Trung Quốc ấy. Đi bộ luôn? Đi bộ rồi là đi xe. tàu, đi xe từng đoàn ấy. Đây cũng là gọi là đi bộ ấy. Vâng. Đi hết 33 ngày mới về đến Việt Nam. Dạ. 33 ngày mới về Việt Nam. Mục đích là lúc đấy là đi về là để tìm lại cội nguồn của bố mình đúng không? Đúng rồi. Thế khi mà đi đấy về đấy là chú có gọi cho những cái thông tin nào là hồi trước là chú ở đâu rồi các gì để cho anh chị để tìm thông về? tin thì có, chứ là chú viết cho con gái một lá thư bằng tiếng Việt, nhưng mà thật ra là thì biết Việt đi Việt lại mấy lần nó đúng nó sai thì cũng có cả tiếng Nga cả Việt cứ viết lại. Kiểu mình ở lâu mình quên luôn tiếng Việt luôn đúng không? Biết có bảo là về Hà Nội thì tìm cái địa chỉ mà hồi xưa ông anh làm ở Bộ Nội vụ. 192 Quân Thánh Hà Nội. Thì vào đấy thì anh không làm nữa nhưng người ta sẽ biết. Người làm Bộ Nội vụ với nhau thì biết được không? Biết đấy. Thì được con gái đi qua Lào Cai về Hà Nội. Về Hà Nội thì trước đấy thì nó trước lúc về nó làm quen một cô gái người Hà Nội rồi. Cô ấy đón và chỉ đường. Đi lên xe đi chở nó đến Quan Thánh. Quan Thánh thì đưa thư ra cho người ta biết là ai rồi biết không? Là cháu hay là chắc gì đó. Thì người ta đưa vào cho bên trong. Bảo là ngồi đây để đi tìm ông bác cho. Người ta gọi điện cho ông bác bảo là không biết ông bây giờ có con ở nhà không, là ông đi Nhật. Thế thì cứ gọi điện thì khoảng một thời gian sau là ông đánh xe đi. Dạ. Nhưng mà sau bao nhiêu năm là từ cái thời mà chú bắt đầu ở Kyrgyz đến cái thời điểm mà con chú đi về Hà Nội mà gặp những người đấy? Từ năm 79 cho đến năm 2010 là 20 mấy năm. 79, 30 mấy năm rồi chứ? 31 năm rồi. 31 năm là lúc đấy mới về. Thế sau cái khoảng thời gian đấy là có tìm được ngay về nhà mình luôn không? Hay là ông anh ông bác hai bác cháu thấy nhau là biết ngay là đứa cháu nó biết ngay là đây là ông bác rồi. Vì thấy cái dáng đi cái đúng là của bố, giống bố ấy. Thế là hai bác cháu nó biết nhau, nhận được nhau không cần phải nói gì, nhận được nhau ngay. Người nhà kiểu thần giao cách cảm kiểu vậy đấy đúng không? Ôm nhau khóc. Nhưng mà cái bác đấy là có nói, cháu sởn hết cả da gà này. Nhưng mà bác đấy là có nói được tiếng Nga không hả bác? Không nói tiếng Nga. Một người con của chú thì lại không nói được tiếng Việt. Tiếng Việt Một người lại không nói được tiếng Nga. Rồi hai người lại cứ gặp nhau đấy thì không hiểu gì nhưng mà tự nhiên gặp nhau chắc là cháu mình rồi đúng không? Nhận ra ngay. Chảy nước mắt. Nhận ra ngay khóc rồi là đưa về nhà xong ở Hà Nội, nhưng mà một vài ngày sau là ông bác đưa về quê Hà Tĩnh mà. Quê nội. Hà Tĩnh thì ông bác có một đứa con trai thứ hai, đứa con dâu thì nó biết tiếng Anh. Thế là đứa con dâu kia đi về con gái của chú về đi phiên dịch luôn. Về quê. Thế là sau 30 mấy năm nhỉ thì lúc ấy mới nhận được người nhà. Thì thế lúc đấy là người nhà bố mẹ của chú này, anh chị em là còn đông đủ, còn đủ đấy không hay là không? Ông anh đầu thì đã hy sinh năm 72 còn đánh nhau với Mỹ ở Quảng Trị. Còn tất cả là còn sống.
Bố tức là ông của bố của chú ấy, tức Dạ. là ông của cháu thì Dạ. không còn, còn bà thì vẫn còn. À thế à? Thế lúc đấy bà là bao nhiêu tuổi giờ? Bà lúc ấy là khoảng hơn 80 rồi. Hơn 80 nhưng mà còn minh mẫn không? Con mình mà con hỏi con Thế mà cả, thế khi cháu chưa tưởng tượng được cái cảm giác mà khi mà là lúc chú là ở Liên Xô chú thất lạc đúng không? Là coi như là gia đình là tưởng là chú mất rồi đúng không? tưởng đã mất rồi. Là để cả bàn thờ lên trên luôn rồi đúng không? Không lên bàn thờ, định đưa ảnh lên bàn thờ thôi nhưng mà mẹ không cho đưa lên. À, mẹ vẫn niềm tin là con mình vẫn còn sống đúng không? Sống, Rồi sau 30 mấy năm như vậy, niềm tin của mẹ mà cháu nội về đấy mà thăm thì không biết bà chắc cũng khóc nhiều lắm. Đấy, có nhiều ảnh tức là xong ông chụp ảnh về cái bà cháu rồi các bác các chú rồi bà con hàng xóm đến và lên mà xem con của dính thế nào phải không, con gái người cả hàng xóm đổ đến xem Wow. nhiều lắm. Ồ, cháu nghe và cháu xả hết da gà đúng không? Cảm giác đấy là ấy thì cũng có trong chương trình là hồi kia là ông Nghĩa là phóng viên của Đài truyền hình Việt Nam làm ở Moscow đấy. Dạ. Ông Nghĩa ấy đến đây Dạ. và quay cái cảnh ở đây, quay cả cái nhà là và quay ở đây và viết lên một cái quá trình mà đưa con gái này về tìm quê đấy. Dạ. Thế là sau đấy là bắt đầu là chú là cũng bắt đầu là về lại Việt Nam từ lúc đấy đúng không? Từ 210 đứa con gái về thì 208 đứa con gái về. Vâng. Thì 210 chú về. À dạ. Lần đầu tiên. Dạ, lần đầu tiên. Lúc đấy mẹ chú là vẫn khỏe. Mẹ vẫn khỏe. Rồi là về còn gặp mẹ 2 lần. À dạ. Xong về thì bây giờ không còn. À, bà mất. Thế là trước khi mất thì bà cũng gặp được con trai thất lạc 30 mấy năm rồi. Cháu cũng không biết nói gì hơn, mà cháu thì còn trẻ mà nghe cái quá trình của chú, thời trẻ chú và cái câu chuyện này đúng là Câu chuyện này lần đầu tiên cháu nghe luôn đấy. Ai xem Rất là cũng xúc rất động. chi là xúc động. Dạ. Ở trong trên mạng có. Dạ. Thế anh sang bên này anh thấy cuộc sống sao? Bên này thì kể cả đi taxi mà dân kinh kỹ hỏi này thì mày thấy cái cuộc sống bên này thế nào, và nó thì trả lời với nó thì bảo là tao thấy là nó cảm thấy như là hình như lành hơn ở Việt Nam, đi đâu cũng được chả ai làm gì, chả ai nói gì cả. Ăn uống thì những cái đồ toàn là như thức ăn mình ăn này, còn Dạ. gà rồi cái gì thì nó ngon. Dạ. Cuộc sống nói chung là nó thoải mái, còn nó chỉ có thiếu những cái như được mắm hay những cái gì đồ Việt Nam thì mình đi gửi từ Nga xuống đó là sống thôi. Chứ còn là gì, cuộc sống này thì thoải mái. Vâng. Công việc đấy được, hai chỗ làm, chỗ anh như này cũng được. Thế hai anh có hay về Việt Nam bây giờ? Nếu làm đây mấy năm thì có hay về Việt Nam không? Sang đây thì tháng 2 vừa rồi ấy, là tháng 1 về thì tháng 2 anh qua đây qua lại. Thì chắc dự tính tháng 4 năm sau lại về. Dạ. Đây. Nhà vừa trồng vừa ăn mấy cái này nó treo thảo đấy. Sang bên này mình làm về may mặc, bán quần áo. Anh thiết kế màu. Dạ. Nhưng đa số em thấy là hôm trước em gặp mọi người ở ngay đầu cửa khẩu rồi về đây là đa số mọi người về làm về ngành may mặc nhiều anh nhỉ? Làm mấy nhiều. Còn những cái ngành khác thì có những ít. Vâng. Như trồng rau hay là làm cái gì đó ít. Vâng. Chủ yếu tôi làm máy thì bà con ta làm máy bên này nhiều. Dạ. Thế bên này thấy có dễ làm ăn hơn nhiều nơi khác không anh? Đây nó yên bình. Yên bình. Nó lạnh. Dạ. Đi ra dẫm cái chân công an này, công an xin lỗi. À thế à? Ngay hoành về thì mình nữa. Dạ. Dân lành. Dân đây thì hay. Dạ. Sống kiểu chân tình. Nó không có kiểu sắc sược hay cái này cái kia không có đâu. Nhìn đi không gặp. Cuộc sống đấy nó hay. Đi đâu thấy nó điềm đạm, nó cứ Đúng bình rồi. thường này thôi. Không những cái kit em thấy nhiều cái vùng Cái, ở cả vùng Trung Á kiểu con người kiểu Mình nhớ là ngày xưa mà sáng nó sau mà cái đợt mà bị Covid rồi là không ra được, rồi cái như kiểu mình ở cách ly riêng chứ không ra chợ ấy. Sau ra mà thấy Việt Nam ra là đầu kia xa, giơ tay chào cả trời chào, đi đến đâu chào như kiểu mà mình ở đâu xa lâu ngày về mà thăm lại bà con ấy. Cái cảm giác nó thế đấy. Nó cuộc sống thế hay, nhẹ nhàng. nhiều cảnh đẹp, nhưng mà căn bản là vì cái điều kiện công việc cũng có thời gian lắm rồi. Khi thì người này rảnh những người kia bận, nó không tổ chức mà đi như kiểu tham quan hay gì thì đi được hay hơn. À vâng. Đi nó thích hơn nhiều. Đấy, thì không biết các bạn thấy cuộc sống ở Trung Á như thế nào. Và đấy, mình mới đến đây vài ngày thì đúng là rất may mắn khi được gặp cô chú anh chị em người Việt Nam đây, thì không những là mọi người rất là tận tình dẫn đi thưởng thức những cái món này rất là đặc sản truyền thống ở tại Kyrgyz, và cũng như là nghe được nhiều cái câu chuyện rất là gọi là
đời thường của mọi người Việt ở khắp gọi là ở Kyrgyz, khu vực Trung Á các bạn. Rất là tuyệt vời. Xuống mà mình còn nghĩ bảo là xuống Can mà vào ngày Chủ nhật thì trời mà đẹp thì tổ chức ốp ra đá bóng thì ra đi ăn thịt nướng thịt đô đi quay vòng nhìn nó khí thế. Dạ. Thế người Việt ở đây chắc phải tầm mấy trăm người anh có áng được không? Sắc cái tầm 200-300 người. 200-300 người. có hết cỡ thì là 200 trở lại thôi chứ. Có một đợt trước tới đông nhưng sau này họ về cũng nhiều. Vâng. Nghe nói với sự với kia 100 người Việt Nam. Trường nào? Sưởng Trường anh 100 người cơ. nhiều lắm. Ui, Cả cái ốp đông ấy, ấy. cả một ốp 5 tầng, Chà, 3 tầng. Hôm nay mà hai vợ chồng mà về đấy là cũng cày là như cày nàng đấy. Đi mà Có cơ hội về Việt Nam á, chú có muốn về để mà sinh sống ở Việt Nam không? Chú cũng không có ý định là vì thế này. Quê hương thì mình muốn về thật, mà hơn nữa là tuổi già thì nó cũng rất chi là khao khát. Nhưng về thì bây giờ về Việt Nam, ở chú ở nhà Việt Nam không có gì cả. Người thân cũng đi. Chú không, anh em ruột thì có nhiều, nhưng mà nói thật anh em là anh em thôi, biết không? Từ về khách là được thôi, chứ mà về mà sống thì ai sẽ là giúp mình. Dạ. Mà về cái tuổi chú mà bây giờ thì chú không có kinh tế, biết không? Người ta làm, người Việt Nam lại làm kinh tế, người ta có kinh tế, người ta về sống thì được mà. Còn chú thì không có kinh tế. Chú có tiền hiếu của nước này, tiền hiếu nước này thì chẳng bao nhiêu. Đấy. Ngoài thu nhập thì chú không còn gì hết. Vì chú không làm từ trước đấy, từ thời ở lại đấy chú không làm kinh tế. Thì đến bây giờ thì chú cũng không làm được. Thì cũng không phải là người kinh tế cho nên chú không làm được. Cô bảo thế này gọi là anh chịu. anh chịu, anh từ học xong cấp 3 xong đi lính rồi sang đây là cứ thế thôi, chứ không chuyện buôn bán mà làm kinh tế này thì thôi không chịu. Cho nên là bây giờ về thì không có tiền để mà sống. Không thể để sống. Cho nên là chú nghĩ là chú không về. Đây là bò khô nhà mình làm, đảm bảo về chất lượng, an toàn và giá cả phải chăng. Nếu ai có nhu cầu thì có thể là đặt hàng của mình qua số Zalo mình ghi bên dưới đây. Mình có thể giao hàng trên toàn quốc. Anh em đặt hàng ủng hộ mình nhá. Hôm nay đây mình sẽ đi vào nhà chú Dinh đây các bạn. Thì sẽ cho các bạn xem nhà chú Dinh, cuộc sống của chú ở cái bạn gì ở Bishkek như thế nào các bạn nhé. Thì đúng hôm nay rất là tình cờ khi mà hôm nay mình không biết được câu chuyện của mọi người và đặc biệt là chú Dinh các bạn ạ. Nhưng mà khi đến đây được thì mình đúng là rất là bất ngờ khi mà nghe câu chuyện từ thời trẻ của chú, một phi công mà sang Liên Xô học, rồi sau đó là thất lạc, rồi đây, câu chuyện như các bạn nghe để tìm về hành trình đi tìm về quê hương như vậy. Mình cũng không biết nói gì hơn nữa nhưng mà thấy rất là xúc động các bạn ạ. Thì đây mình sẽ vào nhà chú hôm nay. Thì hôm nay mình sẽ ở nhà chú nha các bạn nhé. Ở nhà chú một đêm ở đây. Đây, gọi xe ô tô này. Đấy, thì nhà chú ở quê thì cũng nhỏ nhắn xinh xắn các bạn ạ. Đây, con trai của chú các bạn. Hôm nay tất cả mọi người sẽ ở đây luôn các bạn. Các cô, các anh chị ở đây hết tập trung ở đây. Nhà bình dân thôi thì thôi chủ dùng. Dạ. Nhưng mà ấm cúng chú ơi. Ấm cúng. What's your name? Dima. Dima. You speak English? Yeah. Nice. Okay, nice to meet you. Because we are Vietnamese who not speak English. My name is Just a Zap. little bit. Zam? Zap. Zam. But this is your girlfriend? My wife. Oh, your wife? My wife. Already wife. What's I have baby now. Oh, congratulations. Thank you. Và chắc là chung vào khô đó. Да, yeah. You say that you looks like our brother in Hanoi. Ah. We have the brother, a little bit the same face. Have you been in Vietnam before? Many times. Many times. And after 1 week I go to Vietnam with my wife. Ah, really? Yeah. So your plan go to Vietnam where? Just for visit my family in Vietnam and just how to say I want that my wife meet with my family. You love Vietnam?
Ruslan. Second home. Подойдите большой, подожди. First time come to Vietnam, and our relatives meet with us, and we feel that it's the same family, same like here, and same there, yeah. And we're so happy. Yeah. That's Okay, nice. welcome. Yeah. Let's go, Let's go. Mà Or if lấy you đồ vào trước nhỉ? wanna, so dark to show. Tomorrow you can See around. everything Yeah, here. yeah, See around. yes, sure. Welcome. Không cái chị cho đi vào Just đây. this tip up. Tam mươi số đi chúng chị bucket rồi vẫn xí rồi. Đi đi. Đi vào đi để cô ấy cho. Dạ. Cô mang cho. Đây vợ đi vào đây. Để lên Đấy, ban mời đi tất cả chị các với. bạn vào tham mưu Sư nhà ơi, ấm cúng của cho lên ban đi. mọi người ở đây ở Kyrgyzstan. Đó, rất là ấm cúng. Thế rồi cái đồ nghề của nó. Đông Đây là gian khách kia các bạn, gian khách thì Việt in Hải Dương, in the north. Not, Yeah. not more than 100. Near to Hanoi, you know Halong. Hello? Yes, I know. Yeah. My home between in Halong and Hanoi. This Between. to the seaside. It's Haiphong. Yeah, Hải Phòng. I'm Hải Dương. Because Yeah. we was there too. I was there 2 times. Nah. So when you come to Vietnam, what you cooking? In Nha Trang. Mà mới mang em đến nhà để ngoài nhà bà không có để. Tourist. This in Nha Trang many Russia, right? So easy. Yeah. ngô đấy nhưng mà bây giờ ngô biết đâu nó lành nó chết mất rồi. Vâng. Có cả vườn ngô đây. Nhưng mà đang còn tí nữa đi ra nhặt những bóng này đang còn. Đi ra nhặt để táo lại đó. Vườn này ôi, buổi sáng mới nhìn rõ cái vườn này chú này. Đấy còn cái quả đấy còn cỏ chứ bây giờ nó tuổi không thấy thôi. Quả này gọi là Malina này. Treo đi kìa. Mai buổi sáng mai tự nhiên đây Nhà chú có nuôi gà, lợn, vịt gì không? không nuôi con gì hết. Vâng. Ô đấy có cái lều trại gì đấy ạ? Cái này là chú suốt mùa hè ngủ đây. Mùa hè ngủ trong mát. Không ngủ trong nhà. Cái bạt này là ngủ đây. Dạ. Nhưng bây giờ là không ngủ nữa cho nên là làm cái nhà để táo. Vâng. Đấy táo này. Các bạn thấy vườn táo, đấy táo rụng. Mai còn đây. Mùa này đã phải là cái mùa mà chính của táo chưa chú nhỉ? Đúng rồi đấy. Ui trời. Đúng không? Ui trời ơi. Thơm phức mùi táo đó. Thơm nức luôn. Ôi trời. Đây là táo hết. Tha hồ nữa. Ui. Dạ. Táo lê nữa đúng không chú? Đây đấy. Vâng. Còn ở ngoài mấy cây này còn nhiều lắm chứ nhặt mấy. Vâng. Thế là cứ rụng xuống mình nhặt xuống đâu đúng không? Còn quả rụng thì nó rụng thôi chứ không rụng nhặt này nữa. nhiều này. Quả rụng là thôi không nhặt biết không? Nó rụng nó có thể nó dập không để được nữa. Dạ. Để không để được lâu. Nhiều quá. Mai ban ngày quay thì thoải mái, lúc sáng vậy ấy. Mấy chú cháu mình đang là ra đây lấy ít Lấy ít ngô táo về nhá. luộc ngô ăn này. Táo này xong chú chở đi về bán ở ngoài hay là người ta lấy bán buôn cho người ta? Không chú tiếc cái chú nhặt đấy chứ không đi bán. Không đi bán. Ai thích ăn thì ăn đúng không? Đây. Nhưng mà táo thì nhiều loại táo lắm. Táo này táo chua. Tôi thử mấy cái quả này cho nó. Cái loại này thì hơi chua nhưng mà nó đẹp lắm nhá. Vâng, nhìn Giống mẫu như mã tôi nó rất đỏ đẹp to. nhìn tôi đẹp lắm nhỉ ha. Chọn kia tôi tao ngọt để lên á. Vâng. Đó đây. Xem đây lên xem này giá về. Dạ. Lên đây thì hơi nhỏ. Còn mấy cái thùng lên hai thùng này cũng lên mà. Tha hồ.
về Kyrgyz. Nó hơi ướt tại vì lúc nhặt là trời mưa. Dạ. Nhưng mà để thế này thì nó để được lâu. Đây là thường có mấy mùa trong năm chú nhỉ? Nó chỉ một mùa thôi, tất cả cây ăn quả đấy chỉ có một mùa thôi. Vâng. Nó mùa xuân nó hoa rồi hè rồi, đến bây giờ nó chín rồi thôi, thế còn mùa đông là không còn gì hết. Vâng. Mùa đông đây là tuyết phủ đầy thì thôi. Dạ. Không có cây đâu sống được. Thì lúc nhặt trời mưa ướt. Vâng. Nó hơi ướt đấy, nhưng mà thế này thì nó khỏi khô, phải không? Dạ. Nó không khô, nó khô. Mấy cái hàng bên này còn, nhưng mà nó lạnh, phải không? Lạnh nên nó chết mất rồi. Vâng. Cái dây đây nhé, qua cái dây này đi, xong lại đây xong nào. Trời này làm mấy cái bắp luộc nữa thì đúng là tuyệt vời. Này kiểu ngô nếp đúng không chú? Ngô nếp, giống Việt Nam đưa sang mà. À, giống Việt Nam đưa sang. Giống Việt Nam đưa sang. Nhưng mà đưa sang nó hiệu quả trồng của nó ăn có chất lượng bằng ở Việt Nam không, hay là nó tốt hơn? Nó khô biết không? Vâng. Vì khều ấy nó khô. Ở Việt Nam nó cho nên nó không được dẻo như ở Việt Nam. Vâng. Nhưng mà những cái này chưa chắc là để chín, vì nó chưa ấy, nhưng mà nó lành, nó chết mất rồi. Dạ. Cho nên bây giờ có thể là còn non, phải không? Cứ bẻ đài cái nào ăn được thì ăn. Bây giờ là đây thì vì nó lành, nó chết thì bây giờ có để thế này nó cũng không ra được nữa. Vâng. Nó đã không phát triển nữa rồi. Các bạn thấy này, đó, rất to. Đi ra ngoài kia này con. Thả hồ ngô này. Chỗ ngô xóm ha. Thế còn cái quả Aiva này, để chọn cái quả Aiva ha. Quả gì đấy ạ? Aiva. Aiva. Nó thơm lắm. Thơm thật. Thơm. Rất là Việt Nam luôn mọi người ạ. Bác đâu, bác đi đang đi Ê, ra ngoài vườn đây, đi đây. táo, nó là em bận Bắp quá. ngô hồn luộc. Hai vợ chồng nhà phải đi Cảnh này chỉ có ở Việt Nam thôi nha mọi người. Bận nó có rỗi không thì đưa đi hộ. Ha. Sắp được 2 đứa này rồi. Ha. Anh Hiếu vừa mới gọi. Anh nói thật. Anh Hiếu nói sao bắt cóc 2 đứa. Bắt cóc. Bận cóc 2 đứa rồi. Rồi em bận quá em không đi được. Mà nó về thì chơi nó chả nó không về được. Cây nó lành, nó chết rồi. Cho nên Dạ. cái này nó chưa già hẳn, cho nên là nó cũng non không quá. già thêm được nữa. Nó không phát triển được. Nó không phát triển được nữa, vì nó đang non đấy, nhưng mà ăn thì vẫn ăn được. Cái nào ăn thì ăn, con vứt. Hôm trước con ăn thử cái bắp mà bắp luộc ở ngoài chợ á, nó ngọt lắm luôn á. Cái là vàng vàng á. Ngô đỏ cái khác, còn ngô này là ngô Việt Nam. Ngô này ngô Việt Nam luôn hả? Ngô Việt Nam. Đứa là nó không có ngọt. Hay là nó ngọt theo kiểu nhạt nhạt. Ngô Việt Nam khác cái cô. Ngô nếp. Còn cái ngô vàng vàng cái là ngô giống của Galan kìa. Đây là họ bán đây là 50 xu một chiếc ấy chú. Ngoài chợ đó. Đúng rồi, em mua 50 xu đó. 40 Xôm. 40 xôm một quả. Cái lò này là để tác dụng là sưởi Đốt sưởi trong nhà đấy. Hết chưa chú? Thấy chưa? Ruslan nó bị rớt rồi đấy. Đây rồi. Cảm giác ấm cúng ghê không? Về đây thấy được cái đàn bầu. Chú Vinh ơi, chú biết đánh đàn bầu không? Cách đấy mới làm vào tí bia thì cho nó mới dẻo tay nó mới nên được.
Cho nước vào đây anh rửa xong anh lấy. Chú con thấy mà. Giặt vào Хорошо. Ta thôi gọi nhiều quá, nhiều quá. Dạ. Để đến mai nhá. Nhiều quá. À, Cái này là món cá gì? Cá hồi chú? cũng là món cá hồi người ta muối sau hun khói. Vâng. Thì cái món đó là người ta thích là uống với bia. Vâng. Nhưng mà người Việt Nam mình thì không quen. Dạ. Nhưng mà chủ thì lúc nào chủ uống bia là phải uống với cá. Dạ. Chứ bia uống với kia là không ngon. Nhưng mà cái thường hun khói này nó kiểu hun lâu chú? Không, cái quá trình người làm thì cũng hay lâu nhưng mà chủ cũng không biết là nó thế nào chứ còn đây này. Cá hồi thì thường là ăn kiểu ăn sống rồi các thứ là cũng rất là ngon đấy. Và về Kyrgyz là như các bạn thấy là buổi chiều là đấy, cá hồi đầy luôn trên ngoài này, Đấy, không thấy thiếu. ngon không? Đấy, nhìn cắt miếng thì hấp dẫn đấy. Đấy là lần đầu tiên cháu thử cá hồi hun khói này, uống bia này. Đấy, nhìn hấp dẫn này. Chắc này đủ rồi chú ạ, không nhiều quá. Tại vì nhà mình hôm nay là đi ăn tối vẫn còn nhiều đồ quá. Đấy, các bạn nhìn những cái miếng thịt nó rất là chắc và nhìn nó vẫn nhìn cái độ tươi của cá đấy các bạn. Thì người ta làm thế này nó không hỏng vậy đâu, để rất lâu. Vâng. Nó không sao cả. Vâng. Thời tiết bên ngoài bây giờ là dưới 10 độ rồi các bạn, nhưng mà vào trong nhà khi mà bật lò sưởi lên cái giờ mấy chú cháu có thể là cởi áo ra được, mặc áo cộc, ngồi nhâm nhi với nhau ly rượu với cả ít bia ở đây. Mùa đông mà ở ngoài đê tuyết thì trong nhà vẫn mặc áo cộc thế chứ. Vâng. Sao? Wow. Đấy, Bia cũng được mà uống rượu được đúng không chú? Uống Hay bia là được, bia hợp lý được, hơn? không bia được rượu. Có cần cắt nhỏ hơn nữa không chú? Hả? Cắt mỏng hơn không? Cả nhỏ hơn này. Đấy. Nhưng mà ăn thì bóc cái da ra nha. À vâng, thế thôi. Thế Không cứ ăn để dai, thế. cái da nó dai lắm. Ăn thử xem cái đó. Vâng. Thử Cái phòng kiểu các con cá này là ở Trung Á hay là ở Kyrgyz hay là ở vùng Liên Xô cũ nó kiểu này chú? Ở Trung Á và ở tức là ở bên này ở dân Nga với dân bọn châu Âu nó cũng ăn cái này, thích ăn cái này. Tức chẳng như dân Ukraine cũng thế, Belarus, Russia. Vâng. Nó làm thế này. Ở đây thì người Việt Nam mình thì ăn cái sống thì được, nhưng mà ăn cái này bỏ là đang sống. Đấy, nhưng mà ăn cái sống thì bỏ là không sống còn ăn được. Cả đất nhảy bỏ vào miệng nhai thì không sao cả, nhưng bỏ cái này bỏ là đang sống, cái này chưa nấu thì nó còn sống không ăn được. Phải cô. Dạ. Trong lúc đó thì cả đất nhảy bỏ vào miệng ăn thì không sao cả. Việt Nam lắm cái kỳ lạ lắm. Ăn có muối không được. Nhiều nó càng dân càng không biết Việt Nam uống rượu thì càng dân là càng nhiều nhiều cái nó ngược đời. Sống đáng sống kia làm gì vẫn ăn tiếp, ăn tốt, nhưng mà cả muối cả uống khói bỏ lại cái sống. Dạ. Anh em bảo món bò lốp đây. giới thiệu cái bộ lục Giới thiệu luôn. Ăn chả ăn đâu, giới thiệu này. Vừa nãy là đấy ăn còn một cái món nữa rất là truyền thống cũng ở Kyrgyz này mà mình và mọi người chưa có thời gian ăn hay là Phương ơi, em cho thìa cho dìa chứ không. Đó, các bạn nhìn món plov này. Em cho thìa cho dìa mà ăn. Plov cơm với cả thịt cừu các bạn nhá. Đó. Đấy, cái món plov này là cùng món đặc sản của nó đấy, nó nấu rất chi là cầu kỳ. Được một nồi plov và nếu như mà nóng ấy là rất ok. Dạ. Bây giờ là nó ha. Rồi cái gạo nấu plov này là cái gạo khác là nấu đấy. Nhưng mà cháu thấy cái plov này người ta nấu rất là nhiều dầu đúng không? Nấu nhiều dầu. Phải nhiều dầu mới ngon. Nhiều dầu mới ngon. Đấy. Nếu như mà nấu mà ít dầu thì nó kiểu nó thành chảo luôn. Dạ. Kiểu nó phải nhiều dầu. Đấy, tối nay thì về nhà chú Dinh thì tất cả anh em đây là có đấy, bỏ thêm có đây là rượu đúng không anh? Rượu tự nấu hả? Rượu tự nấu và bia tươi các bạn. Không có rượu lâu tay nhưng mà đấy, cái rượu này rất là nặng các bạn nhá, vừa mình làm hớp mà uống phát là nóng hết người luôn. Mình là thử luôn đây. Chúc sức khỏe nha. Đó. Ở mình có người làm ở sườn may cho nên khăn lau tay đây. Dạ anh. Không quên, đây khăn lau tay đây. Bán thành phẩm của sườn may. Đấy. Nặng không? Tiền không?
Hoa quả này cũng rất là ngon các bạn ạ. Táo là ngọt lịm luôn đấy. Hoa quả đấy thì sạch lắm. Vâng. Rồi bên chủ thì cứ lau thôi mà ăn thì chứ không phải rửa một Dạ. sao việc gì. Chúc sức khỏe. Đấy, vui không? Vui chú ạ, rất là vui. Đây, đấy, chú thử với anh đây. Đấy, đây món này đó. Cháu phải thử miếng xem là ăn Nó không cứ cầm nó sẽ bỏ cái bọ ra. có bỏ không? Bỏ từ da ra thôi. Nó mặn mặn đấy. Muối thì chắc chắn là mặn rồi. Mặn không? Không mặn mấy, đây rất là vừa. Đúng không? Nhâm nhi tí bia là đúng tuyệt vời rồi. Đúng rồi, cái vì uống bia thì luôn. Và nhưng ở đây có những người là không có cá. Vâng. Nó còn cho muối một tí, bôi cái muối vào lấy miệng này để mà uống bia vậy đâu. Cái kiểu cách nó thế mà vậy đó. Nó cho muối vào đây này. Vâng, cháu với cả vợ chồng cháu cũng hay thích ăn cá hồi, đi ăn kiểu ăn sushi Nhật ấy, cũng khoái. Nhưng món này rất là ngon. Ra uống bia. Cháu thử uống rượu này. Samogon rượu truyền thống. Ngon. Sao? Chị ăn cái này. Ăn à? Đinh lăng. Răng nhưng mà để ngoài kia nó lành đến nó chết mất mày giá. Ăn thử miếng xem. Ăn được, ăn cái đó ngon hơn. Lúc nào mà về thì bưng cả bàn về đây nữa. Em bảo là Một ngày đúng thật là rất là vui các bạn ạ. Thì khi mà mình đến đây thì đấy tình cờ biết được tất cả mọi người ở đây và nghe được những cái câu chuyện, nói chung là mình thấy không biết các bạn cảm tưởng thế nào, nhưng mà với mình thì mình cảm tưởng rất là xúc động. Đấy, từ mọi người đi từ ở Việt Nam này, và mọi người đi ở đến một cái đất nước rất là xa xôi ở vùng Trung Á này, mọi người đi làm sao để cho cuộc sống mình tốt hơn. Và đặc biệt nữa là chú Dinh đây, thì đấy các bạn nghe câu chuyện của chú là đấy từ thời mà chú sang đây từ hồi Liên Xô này, rồi sau đó là một cái quá trình rất dài chú thất lạc thông tin với cả gia đình của mọi người. Thì mình không biết nói sao nữa, nhưng mà mình thực sự rất là xúc động khi mà nghe câu chuyện của chú. Và đấy mình không biết nói gì hơn nữa. Thì như vừa rồi mình ở bên Maroc chẳng hạn, thì mình cũng gặp nhà gọi là anh Mao, cũng là gia đình người Việt ở bên đấy. Thì sau một quá trình rất là dài anh sang Việt Nam như vậy, và mọi người cũng làm ra một cái cổng làng, mọi người kiểu như ý là luôn nhớ về quê hương cội nguồn vậy các bạn. Đấy thì hôm nay chú Dinh cũng vậy đây. Thì ngoài những cái câu chuyện các bạn nghe trên ấy, và trong nhà của chú đây hôm nay là cũng có một cái đàn bầu ở đây các bạn. Thì khi mà chú đi là chú vẫn còn thời trẻ các bạn, chú vẫn kiểu học đàn bầu này. Nhưng mà sau quá trình rất là dài thì xa quê hương, nhưng mà chú vẫn đây, vẫn những cái nét rất là truyền thống của quê hương Việt Nam mình các bạn ạ. Đàn bầu và cây sáo. Đàn bầu và cây sáo đúng không? Đấy thì nói sao nhỉ? Thì qua tập hôm nay thì mình đấy cũng hy vọng các bạn sao nhỉ? Hiểu hơn đấy. Và cũng rất là mong các bạn khi mà làm việc ở xa những cái đất nước mà không phải ở Việt Nam, các bạn làm việc ở nước ngoài này, thì đấy luôn nhớ về cội nguồn các bạn nhé. Và bây giờ đây thì chú Dinh sẽ gọi là gọi gì ạ? Đánh một chút đàn bầu các bạn ạ. Mọi người vỗ tay lên nào. Rồi bằng cái đàn bầu mình là kiểu là tưởng tượng có cái gươm quê thôi. Chứ mình đâu là chuyên nghiệp đâu. Đấy, cái đàn bầu đúng không?
Chú ạ, khi mà cháu nghe những cái tiếng đàn bầu này ấy, thì cháu kiểu như là tự nhiên những cái hình ảnh mà chú cái thời mà chú mà đấy ở Liên Xô này một mình ở đây ấy, thực sự là cháu rất là xúc động. Đơn côi nữa. Dạ, đơn côi đúng không? Một cái âm thanh rất là quê hương đất nước. Không biết nói gì hơn nữa. Không sao thì thực ra thì bây giờ không thời từ nhỏ từ hồi còn đi học á thì không phải cái đàn bầu như thế này, bây giờ từ làm một cái ống Ngày xưa ống bầu. không bầu mà cái ống sữa bò ấy đấy, để từ đóng một cái gỗ là từ làm rồi chơi xong rồi tuổi 6 rồi đi lính rồi đi sang đây thì bao nhiêu năm quên hết thì không chơi lại một lần nào hết. Thì năm bên đây cái này năm 2015 về Việt Nam thì mình mua cái này sang đây để mà học lại để người dân nó thế thôi chứ. Đấy, sau đấy mà một cái quãng thời gian mấy chục năm như vậy rồi mà chú đây là nghe vẫn tiếng đàn là rất là tha thiết, rất là hay như vậy rồi thì mình có thể hình dung là cái thời trẻ của chú là đánh đàn hay như thế nào các bạn ạ. Nhưng mà đấy, các bạn nghe câu chuyện của chú thì chú là một người lính thời xưa của Việt Nam mình, thì cháu không biết nói gì hơn nữa. Cháu là một cái thế hệ trẻ mà chưa chạy qua chiến tranh ấy, nhưng mà chú là cái thời mà sinh ra là cái thời mà chiến tranh rất là khốc liệt đúng không? Nào là Mỹ, nào là Pháp này, nào là Campuchia, nào là Trung Quốc như vậy rồi. Đúng rồi, cháu rất là cảm ơn mà nhờ những cái thế hệ như chú đây thì thế hệ trẻ bọn cháu đây với gọi là được sống với gọi là cái thời gian yên bình như thế này rồi. Đấy. Đấy. Đúng không? Thực sự là mình rất là xúc động các bạn ạ. Thì đấy, qua tập hôm nay thì mình cũng hy vọng làm sao các bạn hiểu một phần những cái câu chuyện của riêng chú Dinh đây và mọi người đây, thì đấy cùng làm sao là cố gắng thôi. Đấy, tập hôm nay thì mình chắc là cũng xin phép kết thúc ở đây. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi đến những giây phút cuối cùng này. Thì cảm ơn các bạn rất nhiều. Giờ thì Dô nhờ, cảm ơn Dô cái nhờ. Sức khỏe nha. Sức khỏe. Yo. Ngày khôi ngô. Cảm ơn chú và các anh rất là nhiều. Chúng ta có chuyến công tác. 1, 2, 3, vô. 2, 3, vô. 2, 3, vô. Em ơi. Đấy. Hôm nay ngon thế.